Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một món ăn về bò. Đó là bò xào măng tây. Làm thì rất là nhanh và ăn cũng rất là nhanh luôn. Ở đây là mình sử dụng khoảng 300g bò Úc các bạn. Bò Úc, bò Mỹ thì thịt nó mềm. Mình lau cho nó hết cái phần nước nó rỉ ra nè bạn, để miếng thịt nó khô ráo hơn. Mình sẽ lạng bỏ cái phần mỡ ở dưới đây nha bạn. Mình không có thích xào có cái lớp mỡ này, bỏ ra cho nó đẹp. Cắt bỏ đi. Nếu mình không quá cầu kỳ thì để lại cũng không sao hết. Đây là cái xớ thịt của nó, cho nên là khi mà mình cắt á, mình sẽ cắt vuông góc lại để thịt nó không có bị dai ha bạn. Mình cắt mỏng, thật là mỏng như thế này. Cái này là cần phải có một cái con dao sắc bén, chứ mà để cắt mỏng như vậy á, mà con dao cùng là thua luôn á, nó bày nhầy ra. Đó, mỏng như vậy đó bạn. Đạt đỉnh cao chưa? Này là giống như người ta bán hủ tiếu gõ á, mình thấy người ta cắt thịt cũng mỏng như vậy đó, nhưng mà ngon mà, phải không bạn? Về phần nêm nếm á, là mình sẽ để vào đây một muỗng mật ong. Mình trộn đều cho nó thấm trước ha. Mình trộn cho cái phần ngọt này nè nó thấm miếng thịt mình trước. Rồi sau đó mình hãy nêm những cái gia vị mặn vào. Thì mình thấy như vậy nó sẽ đỡ bị ra nước hơn các bạn. Đây là một cái kinh nghiệm nhỏ của mình thôi. Ở đây mình thêm một muỗng hạt nêm, một muỗng muối tiêu, một muỗng nước tương, với một muỗng dầu hào nữa. Cuối cùng nữa là mình sẽ thêm dầu mè bạn ha. Trời ơi, mình là tín đồ của dầu mè, cái gì cũng dầu mè hết. Nhưng mà bạn sử dụng dầu mè riết rồi á, là bạn thích lắm. Nó thơm, mà dầu mè lại rất là tốt cho sức khỏe nữa. Rồi mình trộn lên. Đầu hành để vô cho nó thơm bạn ha. Đó. Rồi mình trộn lên. Phần thịt của mình như vậy là xong rồi đó, bọc kín lại. Mình để ở đây khoảng 15 đến 30 phút để cho nó ngấm đều gia vị. Đó. Đây là măng tây nè bạn. Măng tây rất là non. Trời ơi, bụp bụp mà. Đó, cái đầu này là non lắm. Cái phần tiếp theo này cũng non nữa nè. Để coi. Ôi ơi, nó non. Nó non cái tận đây luôn. Cái khúc đuôi này mình không có bỏ ha. Đó, mình gọt cái thế này nè. Mình gọt cái lớp vỏ cứng bên ngoài ra, bên trong mình vẫn ăn được bình thường. Nó cũng giòn ngọt lắm bạn. Đó, cái khúc đầu này là mình chắn ngang như thế này, giữ nguyên cho nó đẹp. Rất là đẹp luôn. Còn cái khúc tiếp theo này mình thấy nó cũng non lắm, nên là mình cũng chắn bằng dao luôn ha. Còn cái khúc này á, là mình phải cảm nhận bằng tay thôi, coi nó non tới mức nào. Cái khúc đuôi này thì mình gọt mấy cái lớp cứng bên ngoài đi. Măng tây này là mình không có bỏ gì luôn rồi đó các bạn. Đó, xong rồi đó bạn ơi. Ngoài ra thì mình còn có ớt chuông đỏ với cà rốt nữa ha. Mấy cái thứ này là hôm bữa chiên cơm còn đó các bạn. Cà rốt thì mình cắt hình hoa. Mình khía lên thân như thế này nè. Khía xéo xéo á. Đó, 3 khía. Thì cuối cùng được một cái hình hoa đơn giản thôi, nhưng mà cũng dễ thương đó bạn. Ớt chuông thì cắt đơn giản vậy thôi. Mình còn có hành tây nữa ha. Lúc nào xào thịt bò thì cũng có hành tây để cho nó ngọt hơn. Đây là cái dĩa rau củ của mình nè, đầy đủ màu sắc hết. Đẹp không bạn? Bây giờ mình băm một ít hành tím với tỏi ha. Đó. Mình sử dụng nhiều tỏi lắm, đập bẹp ra như vậy. Ở đây mình chia làm 3 phần các bạn. Một phần mình giữ nguyên, mình xào nguyên tép như vậy. Một phần mình cắt nhỏ ra như thế này.
cũng để dành để phi luôn. Phần còn lại á, là mình dùng làm nước chấm. Mình sẽ làm một chén nước mắm chua ngọt để chấm với thịt xào. Đó, mình băm nhuyễn như thế này ha. Rồi mình sẽ sử dụng là khoảng 2 muỗng nước cốt hạnh ha bạn, trái quất á. Rồi đường. Công thức của mình á là nghĩa là 1 nước mắm, 1,5 đường, 2 nước hạnh. Đó, bỏ vô. Trời ơi. Đó, bạn làm theo công thức của mình thử xem như thế nào ha. Tiếp theo á là mình sẽ chần sơ măng tây với cà rốt trong nước sôi ha. Trời, cái muỗng này không có làm ăn gì được. Thôi dùng tay cho nhanh nè. Cà rốt mình chần sơ trong vòng 1 phút thôi ha bạn. Đó, rồi mình đổ ra như vậy. Đổ ra rồi mình ngâm liền vô trong cái thau nước đá mà mình đã chuẩn bị nè. Mình bỏ liền vô để giữ được cái màu xanh của nó á. Rồi sau đó mình để ráo. Bây giờ là mình sẽ xào thịt bò. Cho tỏi với hành tím hồi nãy đã băm rồi á, cho vô. Quá thơm. Đây là phần thịt mà mình đã chuẩn bị nè, đổ vô. Mình xào nhanh tay bạn ha. Xào thật là nhanh tay trên lửa lớn để thịt bò của mình không có bị dai á. Hành tây bỏ vô. Ôi ơi, thơm quá bạn ơi. Bây giờ mình cho rau củ hồi nãy vô luôn nè. Đó, đảo nhanh, xào nhanh lên. Mình vẫn giữ lửa lớn nha bạn. Ớt chuông tá lả là bỏ vô. Mình đảo cho nó đều một xíu. Cho thêm một miếng dầu hào nữa. Rồi, hoàn hảo rồi đó. Chưa ăn nữa nhưng mà tự nói hoàn hảo luôn. Là thấy nó đẹp. Xong rồi đó bạn. Trộn cho nó đều là xong rồi đó. Bây giờ mình sẽ đem ra dĩa ha. Bạn thấy bốc khói không bạn? Mình quá trời đói luôn rồi.